chơi của trẻ con thì chỗ Can, chỗ khóa cái chìa cái chỗ Phú Bắc đấy. Sau đó là chỗ tiếp theo là khi ăn tối thì là chỗ bà gì Tây trên biển. Đấy em chỗ nào mà mua lâu là em thả đấy cho anh với khách các thứ mua để em dịch chuyển. Nhưng nó xa nhau nhưng mà phải tính toán làm sao để Thế nếu mà thế thì khéo em thả gần đến đấy, xong anh đi bộ đến đấy, xong em đi xe chậm chậm đến. đầu tiên là Thuốc Bắc trước, sau đó là Lương Văn Can. Lương Văn Can thì xuôi tiếp đến Hàng Chống. Thế là thành một gạt đi, không có quay lại quay đi. Thì đấy, cái chính là sợ ông đấy vào, ông đấy lại mua nửa tiếng một đấy. Không thì phải tính toán. Vâng, thế anh nhá. Kết hợp với một khoảng đẹp. Vâng. Chỗ Hồ Gươm tối có khi là đứng được thì Chỗ Hồ Gươm này đứng được, còn mấy cái chỗ phố thì là đông, tối nó đông. চেহারা একজন আরেকজনের মনে রাখতে কষ্ট। কার হাজবেন্ড কার ওয়াইফ মিলতাল হয়ে গেলে তো এক জায়গায় 2-1000 ছাড়ি দিলে কি করবে? ওই ভাই 1000 হাজবেন্ড আর 1000 ওয়াইফ ছাড়ি দিলেই তো শেষ। খালি গোটা দিতে হবে। কারটাকে পাইছেন এটা তো কঠিন। হ্যাঁ মুশফিক ভাই বুঝছেন? কাপল ছাড়ে দিয়ে ঘুটা দিয়ে তারপর বাইসে নিতে গেলে বিপদে পড়ে যাবে। এলাকা কিন্তু আজকের না, মানে বেশ পুরোনো এলাকা। না কলোনি হিসেবে ফ্রেঞ্চ কলোনি রয়ে গেছে। হ্যাঁ, এখানে এই